Xin kính chào tất cả các anh chị. Hôm nay là chúng ta đã đọc xong 11 chương đầu của sách Sáng Thế, có phải không ạ? Bây giờ lại đã đọc chương 12 cho đến chương 19. Như thế thì chúng ta cần có một cái nhìn tổng quan về sách Ngũ Thư, tức là 5 cuốn sách: Sáng Thế nè, Xuất Hành nè, Dân Số, Lê Vi, Thứ Luật hay là Đệ Nhị Luật. Rồi trong cuốn sách Sáng Thế chúng ta cũng cần có một cái nhìn chung về cái cấu trúc của nó. Nó có 2 phần rõ rệt, đó là 11 chương đầu sách Sáng Thế, tách ra một phần riêng chúng ta gọi là trình thuật về công cuộc tạo dựng vũ trụ và con người. Từ chương 12 cho tới chương 50, đó là gì? Đó là trình thuật về dung mạo của các tổ phụ của Israel. 11 chương đầu chúng ta vừa đọc qua, chúng ta nhớ lại một chút xíu. Thật ra đó có phải là lịch sử đúng nghĩa không? Cho tới bây giờ hình như chưa có nhà khoa học thánh kinh nào kiểm chứng được về lịch sử những sự kiện xảy ra được kể ở trong 11 chương đầu sách Sáng Thế cho tới Noe. Thế cho nên chúng ta đọc 11 chương đầu sách Sáng Thế nó giống như là một giai thoại. Thế nhưng cái cốt yếu của nó là cái gì? Thưa, đó là một suy tư của người Do Thái để nhằm trả lời cho cái câu hỏi về hiện hữu chung quanh ta. Cái câu hỏi từ đâu có cái vũ trụ này? Từ đâu có sự sống? Từ đâu có con người? Rồi từ đâu có cái sự ác? Đó là những trăn trở không bao giờ nguôi ở trong lòng con người. Đó là những câu hỏi, những vấn nạn hiện sinh mãi mãi, nó day dứt chúng ta mỗi khi chúng ta có thời giờ cho cái cõi riêng của mình. Bao giờ nó cũng chất vấn ta, và không bao giờ ta có được một câu trả lời thỏa đáng để làm ta yên lòng. Thì người Do Thái họ suy tư để nhằm một cách nào đó trả lời cho cái câu hỏi này. Và cái nội dung chính yếu đó là có một tác giả của cái thế giới này. Đấng ấy tạo dựng nên tất cả những gì hiện hữu. Đấng ấy là Thiên Chúa của Israel, Thiên Chúa của tổ phụ Abraham, Isaac, Jacob. Họ còn gọi Ngài là Yahweh. Cái nguyên gốc của chữ Hebrew Yahweh có nghĩa là ta là đấng ta là. Động từ to be, être đó, nghĩa là nói lên cái hiện hữu. Yahweh, cái danh đó của Thiên Chúa muốn nói với những dân xung quanh Israel rằng những thần khác của họ không hiện hữu, chỉ là ngẫu tượng. Chỉ có một Thiên Chúa duy nhất là đấng hiện hữu đúng nghĩa và là tác giả của tất cả những gì đang hiện hữu. Những dân xung quanh vẫn coi mặt trời, mặt trăng và những loài vật như là cá sấu, chim chóc là những vị thần, những tinh tú là những vị thần. Trong khi đó trong trình thuật sáng tạo, trình thuật thứ nhất, chúng ta thấy rõ ràng tác giả muốn nói rằng cái đèn lớn, cái đèn nhỏ,
tức là mặt trời mặt trăng, nó cũng là thọ tạo. Tất cả các loài vật là do Thiên Chúa tạo dựng. Cho nên chỉ có một vị thần duy nhất thôi, đó là Giê-hô-va. Đó là cái câu hỏi đầu tiên. Cái câu hỏi thứ hai là họ thắc mắc về vị Giê-hô-va Thiên Chúa của họ đó. Thế thì tại sao Israel lại là dân của Giê-hô-va duy nhất đó? Tại sao Giê-hô-va duy nhất? Đó là Thiên Chúa của Israel. Tại sao Israel lại là dân của Ngài giữa tất cả những dân tộc khác ở trên thế giới này? Để nhằm trả lời cho cái câu hỏi này, chương 12 đến chương 50 đó, phần 2 của sách Sáng Thế, cho chúng ta cái câu trả lời. Thưa, chính là vì dân ấy thực sự đã có lời hứa từ Giê-hô-va. Một lời hứa mà hôm nay chúng ta được thấy rõ hơn trong cái dung mạo của vị tổ phụ đầu tiên, đó là Abraham. Cho nên sách Ngũ Thư đó, 5 cuốn sách đó, đầu tiên là cuốn Sáng Thế đó, thật ra nó là cuốn sách về lời hứa. Đầu tiên chúng ta thấy cái gì? Thiên Chúa hứa với Adam, Eva. Ngài hứa cái gì? Anh chị em nào còn nhớ không? Sáng Thế chương 3 câu 15. Những cái đoạn đó cần phải nhớ nằm lòng. Nói cái gì vậy? Ta sẽ đặt mối thù giữa ngươi và người đàn bà, giữa mưu duệ ngươi và mưu duệ của người đàn bà. Mưu duệ của người đàn bà này sẽ đạp đầu ngươi, và ngươi sẽ tìm cách cắn gót chân của người. Theo các tác giả Kinh Thánh đó ám chỉ, không phải ám chỉ Đức Maria mà thôi, mà ám chỉ Đức Kitô. Chính Ngài là đấng Messia, đấng sẽ giải thoát dân sau khi con người đã phạm tội. Thiên Chúa không muốn bỏ con người mà muốn cứu con người qua cái lời hứa này. Đó là cái lời hứa đầu tiên. Rồi kế đến có một lời hứa sau đó, cũng trong những chương mà các anh chị vừa mới đọc xong đó. Lời hứa nào sau lục hồng thủy? Chúa hứa với Noe, đúng không? Chương mấy đó? Chương 9. Rồi hôm nay đối với Abraham, đó là lời hứa gì? Chúa gọi Abraham đi ra khỏi quê cha đất tổ để đi đến một cái miền đất mà Chúa hứa sẽ ban cho ông. Và Chúa còn hứa làm cho mưu duệ của ông đông đảo như sao trên trời, như cát dưới biển. Đó là lời hứa. Như vậy chúng ta sẽ thấy cái chủ đề lời hứa, nó là một trong những chủ đề chính yếu của toàn bộ Cựu Ước, đặc biệt là trong các sách Ngũ Thư. Thế rồi chúng ta thấy rằng qua cái câu chuyện Thiên Chúa tuyển chọn Abraham đó, và lời hứa đối với Abraham đó, Thiên Chúa không hứa suông mà Ngài làm qua, Ngài thực hiện qua một giao ước, lại thêm một chủ đề nữa của Cựu Ước. Cái chủ đề vô cùng quan trọng xuyên suốt cả lịch sử cứu độ, đó là chủ đề giao ước. Và đó là cái chủ đề có thể nói là duy nhất, bao trùm tất cả mọi chủ đề. Giao ước, trước đây chúng ta đã từng nghe Chúa giao ước với Adam, Eva, rồi Chúa giao ước với Noe, và hôm nay Chúa giao ước với Abraham. Đó vẫn còn là những giao ước với những cá nhân. Chỉ thực sự là một giao ước giữa Thiên Chúa với dân khi nào? Khi chúng ta thấy trong sa mạc, đi qua núi Sinai, Chúa mặc khải cho dân qua giao ước núi Sinai, và đó mới thực sự là cái giao ước ở đỉnh cao nhất của nó.
Hôm nay chúng ta thấy Chúa cũng làm một giao ước trong chương mấy của sách Sáng Thế chúng ta mới đọc với Abraham. Chương 15 phải không? Những con vật được sẽ làm đôi, rồi có một cái lửa đi qua ở giữa những con vật đó. Nói lên cái điều gì? Nói lên Chúa chuẩn nhận Abraham. Như vậy chúng ta thấy lời hứa tuyển chọn, lời hứa giao ước. Nhưng mà để thực hiện giao ước phải có một điều kiện. Cái điều kiện đó là dân phải trung tín với Giê-hô-va Thiên Chúa. Thực sự ra đó thì giao ước theo cái nghĩa là giao kèo đó, thì ở đây nó không trọn vẹn đúng nghĩa của một giao kèo. Bởi vì giao ước hay giao kèo giữa hai bên A và B bình đẳng, tương đối bình đẳng. Ở đây giữa dân và Thiên Chúa không có bình đẳng. Thế nhưng nó giống nhau ở chỗ khác, đó là trong giao ước hay giao kèo có quyền lợi, có bổn phận đối với nhau. Hễ vi phạm thì có hình phạt, phải trả một cái giá nào đó nếu vi phạm giao ước. Thì ở đây cái quy định hay là cái điều kiện của cái giao ước giữa Abraham với Thiên Chúa, hay qua Abraham giữa dân với Thiên Chúa, đó là sự trung tín. Nhưng mà cụ thể để trung tín với Thiên Chúa thì phải làm sao? Phải có một cái gì cụ thể chứ. Để cụ thể hóa, Thiên Chúa đã ban cho dân lề luật. Nhưng mà điều đó chúng ta chưa đọc tới. Chỉ sau này cuốn sách Xuất Hành trở đi chúng ta mới thấy cái điều đó. Phải có lề luật cụ thể hóa cái sự trung tín, rồi mới cụ thể hóa cái dung mạo của Thiên Chúa. Cho tới lúc này chúng ta chưa thấy cái dung mạo của Thiên Chúa của Abraham là như thế nào. Chỉ biết rằng Ngài gọi Abraham, và Abraham là con người của lòng tin. Giống như sách Sáng Thế nói, ông đã chấp nhận, ông bỏ quê cha đất tổ ra đi mà mình không biết mình đi đâu, như thế Phaolô nói ở trong thư Do Thái. Như vậy chúng ta thấy nhé, trong sách Ngũ Thư và đặc biệt trong Cựu Ước và trong sách Ngũ Thư đó là 4 cái chủ đề tôi vừa mới nói đó: tuyển chọn này, lời hứa này, giao ước và lề luật, luôn luôn quyện lại với nhau, và như là một cái sợi chỉ nó đang suốt cuốn Kinh Thánh cho tới thời Đức Kitô, nó vẫn tiếp tục. Cho nên tôn giáo của Do Thái, Kitô giáo là tôn giáo của lời hứa, giao ước. Và đừng tưởng lề luật nó mất tiêu đối với Đức Kitô. Thánh Mát-thêu nói Đức Kitô đến không hủy bỏ lề luật mà để kiện toàn lề luật. Vì cái nền tảng, cái cốt lõi, cái linh hồn của lề luật là tình yêu. Mà tình yêu là gì? Đố ai định nghĩa được tình yêu? Chỉ nhìn lên thánh giá Chúa mới hiểu được tình yêu thôi. Đó, thế cho nên suốt cái cuốn sách Kinh Thánh, những chủ đề đó luôn luôn phải hiện đi hiện lại trong đầu chúng ta mỗi khi chúng ta đọc Kinh Thánh. Các anh chị nhớ điều đó. Và chính cái kinh nghiệm tôn giáo của Israel đã cho họ nhận ra Thiên Chúa qua những ý tưởng này. Tôn giáo của Israel, tôn giáo của Kitô nữa là tôn giáo lịch sử. Tại sao vậy? Là tại vì Thiên Chúa mặc khải ra từ từ qua lịch sử, mà không phải mặc khải chung chung, mà là mặc khải cho những nhân vật lịch sử cụ thể nhất định, ở những thời điểm, những hoàn cảnh nhất định. Ví dụ như hôm nay chúng ta thấy Abraham là cái nhân vật tổ phụ đầu tiên của dân Do Thái, để nói lên rằng đây là cái luận đề, không phải chỉ của sách Sáng Thế mà của toàn bộ sách Ngũ Thư. Cái luận đề chính yếu đó là gì? Cái điều mà tác giả Sáng Thế, tác giả của sách Ngũ Thư muốn nói với người đọc là cái gì đây?
muốn nói lên rằng có một Thiên Chúa. Thiên Chúa đó là đấng thành lập một dân và ban cho dân đó một xứ sở. Đó là cái luận đề chính yếu của cuốn sách Ngũ Thư đó. Nếu chúng ta đọc mà luôn luôn ở đằng sau cái đầu của mình với cái nền tảng của cái luận đề này, chúng ta sẽ hiểu cái điều chính yếu. Nó là cái sợi chỉ hồng xuyên suốt hết tất cả. Họ muốn chứng minh, họ muốn nói cho muôn dân biết rằng có một Thiên Chúa. Ngài đã lập một dân và ban cho dân ấy một xứ sở. Thiên Chúa ấy là Gia-vê. Gia-vê đây tức là thần của Do Thái giáo, thần của người Do Thái, chứ không phải mấy ông thần mặt đúc, Moloch, Astarte của những dân xung quanh. Dân ấy là dân Israel. Xứ sở ấy là đất thánh, đất chảy sữa và mật. Cho tới ngày hôm nay, người Do Thái vẫn tiếp tục tin cái điều đó. Và họ tin không vượt qua được cái nghĩa đen của nó. Cho đến độ hôm nay vẫn còn chiến tranh xảy ra ở trong cái vùng đất gọi là đất hứa đó. Đặc biệt những ngày hôm nay, chiến tranh giữa Israel với Hezbollah kinh khủng. Đức Kitô đã đến rồi, đã mặc khải rồi. Cái điều quan trọng nhất Thiên Chúa muốn nói rồi, thế mà còn nhiều người không tin. Con cái của Abraham cho tới bây giờ vẫn có nhiều người chưa sáng con mắt ra về cái tinh thần của cái lề luật ấy. Vẫn còn bám sát vào cái nghĩa đen của cái lời hứa ấy. Kính thưa anh chị em, chúng ta phải nắm cho được cái tinh thần đó của sách Ngũ Thư và sách Sáng Thế thì chúng ta đọc những chương vừa rồi chúng ta mới hiểu. Tôi nhắc lại cái luận đề tôn giáo chính yếu khi đọc những chương này của sách Sáng Thế là tác giả muốn nhắc cho ta biết rằng có một Thiên Chúa đã thành lập một dân và đã ban cho dân ấy một xứ sở. Thiên Chúa ấy là Gia-vê, mở ngoặc đơn, thần của Do Thái. Dân ấy là Israel và cái xứ ấy là đất thánh, đất Canaan. Cái trình thuật đó nó không có tính cách lịch sử theo nghĩa khoa học hiện nay, thế nhưng mà nó cũng có tính chất lịch sử nào đó, bởi vì họ kể ra những cái nhân vật đó cũng là những nhân vật lịch sử. Và những cái địa dư á, những cái nơi chốn địa dư đó cũng có thật. Và những cái tâm tình tôn giáo đó cũng là những tâm tình tôn giáo thật của dân Israel từ xưa tới bây giờ. Thế nhưng mà chúng ta tiếp tục đọc thì chúng ta cũng phải nhớ rằng những cái câu chuyện mà họ kể trong sách Sáng Thế và những cuốn sách sau đó, đó là những câu chuyện về một gia đình bắt đầu từ Abraham. Thế nhưng mà đó cũng là một cái câu chuyện bình dân. Nhưng chúng ta không dừng ở đó, mà chúng ta phải nhớ rằng đây là những câu chuyện tôn giáo. Câu chuyện tôn giáo nghĩa là làm sao? Nghĩa là muốn nói đến trong dòng lịch sử, ở những cái khúc rẽ quan trọng của dân Do Thái, cũng như những khúc rẽ quan trọng của từng cá nhân, luôn luôn có sự can thiệp của Thiên Chúa. Và cái lịch sử đó là luôn luôn có sự quan phòng của Thiên Chúa. Và chúng ta gọi lịch sử đó là lịch sử cứu độ, vì cái ý định ban đầu và mãi mãi là cái ý định quan trọng nhất và là ý định duy nhất là muốn cứu độ con người. Thế nên trong cái lịch sử đó, Thiên Chúa mặc khải dần dần cái dung mạo của Ngài cho con người biết, để con người bám lấy Ngài, để con người được sống, để con người được cứu. Thế nên cái lịch sử mà chúng ta đọc trong cái nhãn quan này chúng ta gọi là lịch sử cứu độ. Bởi một ý định tình thương nhưng không, mà Thiên Chúa đã
tạo dựng nên một dân trong lịch sử, và Ngài đã tuyển chọn những cá nhân, những con người ở trong cái dân đó. Nhưng mà ngày hôm nay chúng ta thấy cái gương mặt tổ phụ đầu tiên rất quan trọng, đó là Abraham. Rồi trong dòng lịch sử đó, Ngài tiếp tục mặc khải và chọn những cái khuôn mặt lịch sử khác. Sau Abraham là Isaac, Jacob, và 12 tổ phụ, tức là 12 người con của Jacob. Trong đó có Giuse, và cái dòng dõi đó đi qua lịch sử cho tới Mô-sê. Từ Abraham chúng ta có thể xác định khoảng 1850 trước công nguyên cho tới Mô-sê, và cái cuộc xuất Ai Cập 1250 trước công nguyên, nghĩa là khoảng 600 năm. Từ Abraham cho tới Mô-sê khoảng 600 năm. Công cuộc đi vào đất hứa cho tới thời vua Sao-lê, David, Salomon là đỉnh cao của lịch sử, tức là thời quân chủ là khoảng năm 1000. Cho tới khi nền quân chủ đó rệu rã năm 900, khoảng 933 sau Salomon đến thời Roboam, thì đất nước Do Thái chia đôi. Rồi có 2 cuộc lưu đày ở thế kỷ thứ 8, thế kỷ thứ 7, lưu đày của phần phía Bắc năm 722, lưu đày của phần phía Nam đi Babylon năm 587. Rồi từ đó sau nửa thế kỷ mới trở về lại đất hứa, và kéo dài khoảng 400 năm cho tới thời Chúa Giêsu. Như vậy, cái dòng lịch sử này nè, chúng ta đọc cái cuốn Cựu Ước luôn luôn nhớ đến cái luận đề mà tác giả muốn nhắc cho chúng ta. Cho dù có hàng trăm, hàng ngàn tác giả khác nhau để viết nên và đóng lại thành cái cuốn Cựu Ước này, thế nhưng mà chỉ có một tác giả duy nhất thôi, đó là Thiên Chúa qua những con người mà Ngài mặc khải, để nói lên một cái điều mặc khải vô cùng quan trọng đó. Đó là có một Thiên Chúa ấy là Đấng Đà, tác giả của tất cả những gì đang có. Thiên Chúa ấy là Thiên Chúa đang dựng nên một dân, đang sống cùng dân ấy và bảo vệ dân ấy. Thế nhưng mà trong cái cuốn Cựu Ước chúng ta đọc đó, và những chương sau đó chúng ta thấy rằng dân ấy cũng là dân thất tín, bất trung. Và cái dung mạo của Thiên Chúa qua đó lại tỏ hiện cho chúng ta thấy Ngài là Đấng Misericordia, có nghĩa rằng là Đấng giàu lòng thương xót. Cái chữ thương xót, cái lòng thương xót, cái gốc từ của nó đó là diễn tả cái lòng, cái ruột, cái dạ, và cái động từ nói lên đau xót. Thiên Chúa chạnh lòng thương đó, là nói lên diễn tả cái ruột đó, cái lòng đó nó bị quặn lại. Cái cảm giác đau đớn mà khi cái ruột, cái lòng quặn lại. Chẳng hạn như một người mẹ nghe tin người con mình ở xa tử trận đó, thì lòng bà thắt lại. Cái chữ đó nó chạnh lòng thương, nó có cái gốc từ của cái ruột bị quặn lại, nó có liên hệ tới cái chữ lòng thương xót. Như vậy khi Thiên Chúa thấy dân mình đi xa Ngài bằng cách phạm tội bất tín bất trung, không giữ luật đó, thì lòng của Thiên Chúa chạnh lại, đau xót, giống như cái ruột của Ngài bị quặn lại. Đó là Thiên Chúa của Israel, và cũng là Thiên Chúa của ta nữa. Bởi vì chỉ có một Thiên Chúa thôi, nhưng Thiên Chúa ấy đã mặc khải tiếp tục qua người con một của Ngài là Đức Kitô, đã làm người và đã chết vì loài người, để cho loài người thấy rằng cái cốt lõi của tất cả mọi điều mặc khải không gì khác hơn là dung mạo của một Thiên Chúa tình yêu, một tình yêu toàn năng, chấp nhận cái yếu đuối để cho con người hiểu được thế nào là tình yêu. Thế cho nên khi đọc chương 12 cho đến chương 19, cái khuôn mặt đầu tiên mà chúng ta đọc ngày hôm nay đó là Abraham, đó là cái vị tổ phụ đầu tiên. Chúng ta rút ra được một cái điều gì cho mình? Các anh chị đọc xong và vừa mới chia sẻ xong đó, các anh chị rút ra được cho mình cái điều gì cho mình để mình sống? Theo tôi,
tôi đọc những chương đó, tôi thấy nó cũng là một trong những cái đoạn hết sức quan trọng, nói là cái cốt lõi của tôn giáo Do Thái Kitô giáo. Đó là lòng tin. Abraham là con người của lòng tin, và vì ông đã thần phục Thiên Chúa Giê-hô trong lòng tin mà ông đã được bội thưởng bằng một lời hứa. Lời hứa đó là mưu duệ đông như sao trên trời các bãi biển, và một xứ sở. Ở nơi đó đất chảy sữa và mật. Lòng tin của Abraham còn tiếp tục thể hiện, không chỉ là ông chấp nhận ra đi, bỏ quê cha đất tổ đến một nơi mà Thiên Chúa muốn mà thôi, mà lòng tin đó còn thể hiện qua những câu chuyện về sau, trong những chương sau mà các anh chị sẽ sắp đọc. Đặc biệt là cái câu chuyện ông tin lời hứa đó, mặc dầu khi ông đã tuổi cao, vợ của ông tuổi cũng đã cao, thế nhưng mà ông vẫn có được một mụn con trong cái tuổi cao niên ấy là một. Hoặc là trong một cái câu chuyện khác, khi Thiên Chúa cho ông biết rằng Ngài muốn ông dâng một hy lễ, và hy lễ ấy là chính người con một là Isaac của Ngài, lòng cha đau xót, nhưng mà ông vẫn tiếp tục thực hiện theo ý của Thiên Chúa, và cuối cùng Thiên Chúa đã ra tay can thiệp, và qua đó Thiên Chúa tiếp tục bội thưởng cho ông bằng cách làm cho cái lời hứa ấy càng ngày càng thể hiện rõ hơn, mạnh mẽ hơn qua ông và những người con cháu của ông. Cái đề tài lòng tin ở đây là trung tâm của những cái chương mà chúng ta đọc. Abraham là con người của lòng tin. Thánh Phaolô suy niệm cái này rất là nhiều. Nguyên một cái chương, không nhớ chương số mấy của thư Do Thái, hình như chương 11. Hình như chương 11. Thư Do Thái nói về niềm tin, nói về đức tin. Và Ngài nói như thế này, tin là cái gì? Tin là chiếm hữu cái điều mà chúng ta còn ở trong hy vọng. Tin là gì? Nó là một cái cách thức để mà chúng ta biết được cái điều mà chúng ta không thấy. Rất hay, định nghĩa của cái chữ tin. Khi chúng ta tin là như chúng ta đã có rồi cái điều mà chúng ta hy vọng. Khi chúng ta tin là chúng ta đã biết rồi. Biết cái gì? Biết Thiên Chúa đấng vô hình. Tức là những cái thực tại vô hình, thực tại mà nó không đập vào mắt liền của ta đó. Nó nằm ở bên dưới cái cuộc sống này, cái thực tại hữu hình này. Người có lòng tin là người chạm tới được, là thấy được, thấu qua được những cái thực tại của giác quan này, để nhận ra được cái thực tại vô hình nằm ở bên dưới luôn luôn thường hằng. Đó là con người của lòng tin. Và cái thực tại thường hằng ấy là Thiên Chúa. Ở đây đối với dân Do Thái đó là Giê-hô. Tin là một cách để chiếm hữu cái điều còn ở trong hy vọng. Tin là một cách thức để chúng ta nhận biết cái mà ta không thấy. Kính thưa anh chị em, ngày hôm nay những anh em cộng sản của chúng ta đó, họ càng ngày họ càng nhận thức ra cái chữ tin này vô cùng quan trọng. Con người không có niềm tin không sống được. Cho nên nếu chúng ta sống duy vật sát nút, chúng ta sẽ không sống nổi. Vì chúng ta chẳng bao giờ tin cái gì ta không thấy. Nếu chúng ta sống theo duy vật, chỉ thấy những cái gì là vật chất thì ta mới tin. Từ duy vật đi qua duy khoa học nó rất gần nhau. Chỉ có khoa học mới đáng tin. Đã từng một thời có nhiều người tôn vinh khoa học đến cái độ ấy. Cái gì không khoa học thì không đáng để tin, không đáng để quan tâm. Thế nhưng mà chính cái vô hình, cái mà khoa học không thể nói được, thì lại là cái quan trọng nhất của cái hiện hữu này, của cõi đời này. Không có nó ta không thể sống được, không có hy vọng.
chúng ta không sống được. Một người em gái của bạn tôi, tuổi 19 tuổi, nó đi làm ở một cái cơ quan kia. Nó yêu, mà lại yêu nhầm một cái anh trưởng phòng đã có gia đình. Tỏ tình cách này cách kia, anh kia cũng đôi lúc mũi lòng, thương cảm, không biết yêu thiệt, thương thiệt hay là thương cảm. Thế rồi nhiều lần anh đã tỏ ý cự tuyệt, cô ta thất tình. Cái thất tình đó nó lộ rõ ra trong cái cuộc sống hàng ngày, cha mẹ hết sức lo lắng. Và người bạn của tôi đi sát đứa em gái của mình hàng ngày, hàng giờ, hàng phút để nâng đỡ, động viên. Thế nhưng chỉ xảy có mấy giây đồng hồ, mấy phút đồng hồ thôi, không đi sát em mình. Nó đi vô cái chung cư, nó tới cái lầu 3, nó nhảy xuống tự tử. Nó là một người có đạo. Kính thưa anh chị em, khi người ta yêu mà người ta thất tình, người ta không còn cái gì để bám víu, không còn một chút hy vọng gì nữa để bám víu, thì người ta không thấy mình không còn đáng để sống nữa trên cái cõi đời này. Có những lúc chúng ta nghĩ tới tự vẫn quyên sinh, đó chính là những lúc mà mọi niềm hy vọng tan biến. Mà hy vọng là cái gì? Chúng ta không có trong tầm tay, chúng ta mới hy vọng. Cái khao khát được sống và sống hạnh phúc luôn luôn là một cái hy vọng ở bên kia cái tầm tay của mình. Thế nhưng chính vì nó ở bên kia thì chúng ta mới đi tới. Nó giống như cái củ cà rốt treo ở trước cái con chó ở trên chiếc xe. Chúng ta cứ phải đi tới, nhưng mà chúng ta cần cái củ cà rốt luôn luôn nằm ở trước mặt để mình có đủ nghị lực để đi tới. Cái củ cà rốt ấy chính là lời hứa mà Abraham đã được Thiên Chúa hứa ngày hôm nay. Và chính cái niềm tin mạnh mẽ của Abraham vào cái củ cà rốt đó mà ông đi tới dù ông không thấy. Thánh Phaolô nói Abraham ra đi mà không biết mình đi đâu. Tuyệt vọng trong trường hợp câu chuyện của Isaac, hiến tế Isaac, mà vẫn cậy trông. Đó là tin thật. Kính thưa anh chị em, suy niệm cho kỹ cái dung mạo của Abraham. Hôm nay chúng ta nhận ra được cái dung mạo của Thiên Chúa là một Thiên Chúa giàu lòng thương xót. Chính khi chúng ta cảm nhận được lòng thương xót của Ngài, chính khi đó chúng ta tin. Lòng tin của chúng ta phải cụ thể. Nó không phải tin bằng cái đầu mà là bằng con tim. Nhưng con tim đó là một con tim đã bị, nó gọi là affected. Trong chữ affected nó có chữ affection là tình cảm, là một cái gì nó tác động lên cái hồn của ta. Con tim đó mới thực sự là con tim của lòng tin. Còn tin chỉ thuần túy bằng cái đầu, học kinh thánh chỉ bằng cái trí, không phải là cái ý đồ của cái môn 100 tuần, kinh thánh 100 tuần này, mà là phải đọc bằng con tim. Nghĩa là phải đọc và suy niệm và nhìn lại đời mình để thấy rằng Thiên Chúa, Ngài không chỉ treo cái củ cà rốt trước mặt ta để dụ ta đi tới mà thôi, mà còn chính Ngài là củ cà rốt đã chạm tới miệng ta, đôi khi ta không thấy. Chỉ vì ta cứng lòng tin, chỉ vì ta không mở lòng mình ra. Làm thế nào để mở lòng mình ra? Rất nhiều cơ hội trong một ngày sống của ta, Chúa đã để cho ta, để mà ta mở lòng mình ra. Và chính khi đó là chúng ta là con cháu của Abraham. Những cơ hội đó là cái gì? Rất là bình dị, bình thường. Thí dụ một buổi chiều, thay vì
Người anh em của tôi đi làm về vẫn thường hay tạt vô quán nhậu với bạn bè, làm một vài lý rồi về với vợ con. Thế nhưng mà cưỡng lại được cái thói quen và cái cuộc vui chóng qua để về ngay với gia đình. Chỉ có một động tác cụ thể đó thôi, anh đã làm một động tác mở lòng mình ra trong lòng tin mà anh không ý thức. Tôi lấy một ví dụ cụ thể như vậy. Trong trường hợp của cá nhân tôi, năm 1985, sau một năm tôi đi làm, nghĩa là sau một năm tôi tốt nghiệp đại học, tôi đi làm ở một cơ quan nào, làm công tác thạo chương trình cho máy tính. Một ngày đó tôi nhận được cái giấy báo nghĩa vụ quân sự. Cái cảm giác giống như tôi đang ngồi ở đây mà cái bệ dưới nó sụp. Bởi vì lúc bấy giờ đi bộ đội đồng nghĩa với đi ca tới Campuchia, mà đi Campuchia đồng nghĩa với què giò, cục giò hay là đai. Cho nên khi nghe nghĩa vụ quân sự thì ớn, ý tưởng đầu tiên là gì? Chạy trọt. Bởi vì mình còn hy vọng mình tốt nghiệp đại học kỹ sư, sức mấy mà đi. Thế nhưng mà chạy lên chạy xuống nói với giám đốc cái này khác, cuối cùng cũng không can thiệp được. Bởi vì cái đợt hôm đó là một quyết định hiệp thương giữa chính quyền với quân đội. Đại học hay không đại học cũng đi. Từ vào quân trường nguyên một cái bê của tôi 40 mấy đứa là 20 mấy đứa là đại học hết, và trung học chuyên nghiệp. Lúc đó tôi mới hiểu. Thế nhưng mà ý nghĩ thứ hai, trốn. Bởi vì bạn bè xung quanh tôi cũng nhiều đứa cũng bị gọi và trốn nhiều lắm. Chuyện đó là chuyện bình thường thời bây giờ. Thế nhưng mà tôi thấy nó làm sao đấy, cho dẫu mình chẳng mặn mà gì với chế độ, thế nhưng mà mình thấy nếu mình trốn, nó có cái gì đó ương, nó hèn ở trong cái con người nam nhi của mình. Thế là tôi quyết định không trốn, bởi vì trốn nó nhiều cái phức tạp rắc rối lắm cho gia đình của tôi. Tôi biết cái kinh nghiệm này vì mấy ông anh của tôi trước đó cũng đã từng làm như thế. Và cuối cùng tôi đi. Và quả thật đi và cũng đi ca. Nhưng mà sau biến cố đó tôi trở về bình yên vô sự, đang khi nhiều người bạn của tôi không còn nữa. Một câu hỏi nó dây dứt tôi, tại sao tôi có thể trở về được? Tại sao những người bạn của tôi ra đi? Dường như tôi nhận ra mình nợ cuộc sống ở nơi những người bạn của mình. Nó dây dứt tôi nhiều lắm. Có lẽ đó là một trong những cái câu hỏi dây dứt nó khiến tôi làm một quyết định, một chọn lựa, khiến cho tôi hôm nay trở thành linh mục. Tôi đâu có ngờ cái giây phút tôi quyết định không trốn nghĩa vụ quân sự, nó chính là một cái quyết định hết sức con người thôi, không có gì ghê gớm. Nhưng xét cho cùng, nó là một quyết định của đức tin, nó là một sự mở lòng ra của tôi trước cái vô biên. Vì nhiều người mà tôi đã không trốn, vì má tôi, vì gia đình tôi, và vì một cái gì đó mà tôi cảm nhận rằng cái sự an toàn của tôi hôm nay là sinh mạng của bao nhiêu người, cho nên tôi cũng phải có phần của tôi trong đó. Những cái suy nghĩ ấy, tôi nghĩ rằng nó là một con người bình thường có thể suy nghĩ được. Thế nhưng mà nó là đức tin. Là vì sao? Là vì khi mà chúng ta sống đúng mình là một con người, thì chúng ta đã sống đúng hình ảnh của Thiên Chúa và đã là một cái hành động của đức tin. Cho nên tin là một cái hành vi nhân linh, thưa anh chị em. Nó chẳng có gì thiêng liêng cao siêu. Thế nhưng nó khó là do ta đấu tranh với ta. Tim ta có mở ra hay không mà thôi. Còn nếu khi đó tôi quyết định trốn, tức là tôi khép tim tôi lại. Đó là một cái ví dụ cụ thể, thưa anh chị em. Trong muôn vàn cái hành động trong một ngày sống của ta, nói lên cái niềm tin của mình mà có khi mình không biết rằng mình đang thực hiện một hành vi của niềm tin.
Và đó là thái độ của ta đối với Thiên Chúa. Chứ nó không có gì xa xôi cao siêu hết. Tôn giáo không có gì xa xôi cao siêu hết, mà là chính những cuộc sống ngày thường, những hành động nho nhỏ, một mỉm cười với người vợ của mình, mặc dầu mình ghét cái cô ấy kinh khủng, cái bạn mặt gì mà cứ nhèo nhèo suốt ngày. Nội vậy thôi, đó là một cái hành vi con người, nhưng đó là một hành vi niềm tin. Vì tôi muốn sống hết sức là người với vợ của tôi. Người vợ ấy không phải chỉ là vợ mà còn là tha nhân của tôi, mà Chúa đặt để cho tôi, để tôi sống tin mừng. Và đó là tôi sống cái lề luật của Đức Kitô, và đó là tôi sống làm con cháu của Abraham, con người của lòng tin. Kính thưa anh chị em, một chút chia sẻ như vậy để áp dụng những cái câu chuyện chúng ta đọc về Abraham là con người của lòng tin, không phải là cái gì cao siêu, những hành vi lớn lao như các tổ phụ, mà là những hành vi hàng ngày trong cuộc sống của ta. Và đó hết sức mầu nhiệm. Anh chị em cứ thử tiếp tục sống như thế, cảm thấy một niềm bình an lạ lùng, một niềm vui khôn tả ở trong đáy tâm hồn ta. Nó còn đó, mặc dầu vẫn còn tiếp tục sóng gió trên cuộc đời. Cho dù vẫn còn nhiều nỗi đau, thế nhưng mà chúng ta cảm nhận được một nỗi niềm bình an. Và đó chính là sự hiện diện của mầu nhiệm của Thiên Chúa với ta. Đó là sống niềm tin. Đó là những con người, những con cháu của tổ phụ Abraham, tổ phụ của lòng tin. Bài học hôm nay nó là thế, và nó là cái bài học duy nhất của tôn giáo. Tin là phó thác, là cởi mở lòng ra trong những quyết định hàng ngày của mình. Và khi đó ta chiếm hữu được cái điều ta còn ở trong hy vọng. Nhưng mà ta đã chiếm hữu được rồi một cách nào đó. Và đồng thời chúng ta cũng chạm được đến Thiên Chúa là cái thực tại tối hậu, là nền tảng của mọi thực tại thấy được trong cái cuộc sống của ta. Đó chính là cái định nghĩa của thư Do Thái chương 11 câu 1. Thánh Lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị luôn được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và Mẹ. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.